Bi tưới xong Bi lấy cái bao Bi lắp lại nha, che lại cho nó có độ ẩm nha, nó không bị khô, nó không bị khô. Rồi lấy cái bao che lại. Đúng rồi. Rồi lấy cái cây đè lên nè Honey. Đưa lại cái cây bên này nè, đè lên. Thôi để này làm cho Bi tưới cây thế đi. Vậy nó không giữ độ ẩm cho cây nè. Rồi năm này là được ăn nhãn rồi nè. Đưa lên. Thôi đừng xịt lên cây nhãn. Xịt cây cà chua đi. Cây nhãn đó. Beo cây Suriname kìa, Honey. Suriname. Ăn hãy tí tô mà lại Suriname. Yes, Suriname. Suriname.